Và nhiều khi ở trong các ngôi làng này có những ngôi chùa rất là đẹp. Và nói chung là ở các ngôi chùa của Bhutan đều rất là đẹp và độc đáo. Và ngôi chùa này các bạn thấy thì nằm giữa thiên nhiên rất là hùng vĩ nữa. Ớt bao la bạt ngàn là ớt. Các bạn thấy họ có vẻ như là phơi ớt để dự trữ ăn dần. Nhà cửa ở nông thôn cũng rất ò. Bạn thấy đấy, trên cái nóc này nó vẫn còn rất nhiều ớt nữa. Đó. Nhà cửa ở nông thôn rất là thanh bình. Tuy nhiên họ cũng có ô tô, cái gì đó rất là hiện đại. Truyền thống và hiện đại trộn lẫn với nhau. Ớt này bạt ngàn luôn. Các bạn thấy ở dưới hiên này, họ còn một đống ớt nữa đang chờ để được phơi. Bhutan có rất nhiều liễu thướt tha. Nhà này còn có cả cái nông dơm nống dạ. Vậy nhớ đến nông thôn Việt Nam. Rất là hữu tình. Xung quanh đây chỉ toàn đồi núi và có tiếng suối róc rách chảy. Đó, bên đằng sau này là những dãy núi rồi ngoài đồi. Những ngôi nhà ở nông thôn của Bhutan. Kiến trúc khá giống nhau. Có một gì đó rất là thanh bình. Có nhiều ngôi nhà rất là to. Ở trên họ còn một cái gian, có thể là một cái hiên chẳng hạn, hoặc là một cái nơi để sinh hoạt chăng. Nói chung là Bhutan vẫn là một quốc gia còn khá nhiều bí ẩn. Nhưng mà cái đống dơm đống dạ này thì mình rất là thích, tại vì nó gợi nhớ Việt Nam. Mà mình cũng không chắc chắn là người Bhutan họ dùng dơm dạ vào việc gì. Có những nhà họ trang trí rất là cầu kỳ, hình vẽ của những chú rồng. Đây, nhà này các bạn thấy ở trên nóc kia còn có rất nhiều ớt họ phơi, toàn phơi trên nóc. Và nhà này cũng có những trang trí rất là đẹp để chúng ta vào khám phá xem. Họ còn có vừa thu hoạch thóc lúa về. Bạn thấy trên tường này có hổ, có rồng, có rắn, và có những và có cả những cái rất độc đáo của Bhutan nữa. Chúng ta thấy đây. Hi. Là cậu bé, người lạ già. Bên này là những người nông dân đang đập lúa. Bên đường có một cụ ngồi. Còn bên này là người dân đang lao động hăng say. Đương nhiên là không thể thiếu trầu. Better not. Doma. Better not. Yes. Better not. You want to? No, thank you. Chai. Where are you from? Vietnam. Vietnam, yes. It's a good country. Yeah, thank you. Yeah, you want to see inside? You can come inside and look. Inside here? Okay. Thank you. Yeah. Yeah, come from that side. Cô gái này cô rất là niềm nở, rất là vui vẻ. Cô bảo nếu mong muốn thì có thể vào trong tận bên trong đây để xem mọi người lao động làm, quay phim chụp ảnh thoải mái, không vấn đề gì cả. Này, các bạn thấy những người nông dân họ nói tiếng Anh rất là giỏi.
Yeah. Harvest. Yes, Harvest. one. Mm-hmm. Yeah, we got it for all this now. You working for yourself or for somebody else? No, this is mine. This is your farm. Yeah, that is. But how come you speak English so well? I'm going to school that way. So English was mandatory at school, right? In Bhutan. We learn in the school. Mm-hmm. That we can speak very well in it. I'm very impressed in Bhutan. Everybody can speak English so well. Everybody can speak very well. Yeah. I'm very impressed. Yeah, some people we have some local, but they speak Hindi also. More Hindi than English. Yeah. But most of the people can understand and speak English very well. Yeah, So they can understand very well. yeah. Even the people who work on the field, like this one. Yeah. Yeah, very well. It's very interesting to see something rural. Nice. Wow. And the landscape is so amazing. So fantastic here. Thank you very much. I'm go there to listen. Bạn thấy đó, người dân ở đây, kể cả những nông dân họ nói tiếng Anh rất là khá. Đây là một người hàng xóm, bên hàng xóm, nhà rất là to, ô tô và đương nhiên là không thể thiếu những mái nhà toàn ớt và cả những đống sườn đống dạ nữa. Đấy. Bhutan thì các bạn, mình rất ấn tượng, rất thích quốc gia này. Chú chó này không quen biết gì nhưng mà cũng ra mừng như người nhà luôn. Chắc là thấy người tốt. Vào đây, chúng ta vào đây xem một chút nữa. Hello. Đằng sau là phong cảnh rất là đẹp của đồi núi Bhutan. Còn đây là một ngôi nhà có mấy cậu bé đang chơi bóng. Rồi chúng ta sẽ khám phá một chút trong khu này. Và đây là một thứ không thể thiếu ở Bhutan. Bây giờ sau mấy ngày ở Bhutan thì chắc chắn một điều rằng đây là vật bất ly thân của bất kỳ một gia đình Bhutan nào. Vô số đa liệt. Tất nhiên đây là lại là ác mộng của lại người chân khi liên quan tới đồ ăn. Của nhà này không những là dưới mà trên này nữa, trên bệ cửa sổ này nữa. Cũng vô số. Còn một quả hồng rất là to. Mấy chú chó cũng rất là thân thiện. Có 3 chú chó ở đây nhưng mà chú nào cũng rất là thân thiện. Đây còn một chủng loại ớt nữa. Tuy nhiên cái điều đặc biệt của cái ngôi nhà này các bạn hãy xem đây. Trang trí cũng rất là cầu kỳ và đẹp. Nhà này có vẻ khá là cũ rồi, tại vì có những vết nứt cổ. Rất là đẹp. Và họ sống giữa thiên nhiên, đồi núi Bhutan. Mỗi ngôi nhà ở đây đều là một công trình nghệ thuật và rất là thích, rất là mê mẩn bởi những ngôi nhà ở Bhutan này, đặc biệt là những nhà ở nông thôn. Nhà này còn có rất nhiều hoa.
Phong cảnh rất là nên thơ, vô cùng tuyệt đẹp. Những cảnh tượng này gợi nhớ cho mình rất nhiều về những kỷ niệm tuổi thơ. Đống rơm, đống dạ. Việt Nam cũng y xì này, đây gọi là dạ. Còn đâu cái phần trên của cái cây lúa gọi là rơm, đúng không cả nhà? Và này vẫn là những ngôi nhà rất đặc trưng, rất đẹp của người Bhutan. Đây còn một đống, đây là đống rơm. Chỉ có một thứ duy nhất ngày xưa chưa có, đó là ô tô. Và cô này cô đang tự động tác này gọi là động tác gọi là sẩy hoặc là lọc thóc bằng quạt, tự mình làm. Và nhân tiện chúng ta đang thăm ngôi nhà của một cô chủ nhà rất tốt bụng này. Chúng ta bây giờ đi khám phá một chút một ngôi nhà ở khu nông thôn của Bhutan như thế nào. Đây là những cái nông sản của họ. Bí ngô rất là nhiều, máy cày. Không chỉ một máy cày mà còn có rất nhiều nữa. Chứng tỏ nông nghiệp họ cũng hiện đại hóa rất là nhiều đây. Đây còn máy cày bên cạnh như là mấy bao đấy là bao của hành thì phải. Chuồng gà, bạn đã còn nhớ cái này không? Cái này chắc chắn là để nhốt gà. Rất giống Việt Nam. Và đây còn có những cái vật dụng làm nông nghiệp. Có vẻ đại đa số người dân Bhutan vẫn làm nông nghiệp. Cái nơi mà họ chứa đồ đạc, cày cuốc, rất giống Việt Nam. Đây là những cái cuốc. Chuồng trại của họ đây, chăn nuôi. Để chúng ta vào xem bên trong họ chăn nuôi cái gì. Trong này là bò. Mấy chú bò sữa. Còn đây là bên ngoài vườn của gia đình cô này. Ớt ở đây thực sự là một loại rau ăn hàng ngày của người dân Bhutan. Các bạn thấy đây, chỉ có ớt không và rau cỏ. Đằng sau là phong cảnh rất là đẹp. Chỉ có ớt và ớt. Đây có một loại nữa ngoài ớt. Đó là củ đậu hoặc là củ đỗ. Đây có thể để thức ăn. Đây là cái lốp xe họ chế tạo lại, biến thành một cái chậu để đựng thức ăn cho bò. Còn đây là một loại đỗ. Đỗ này Việt Nam cũng có, gọi là đỗ ván. Đây là cầu thang lên nhà họ. Bên cửa sổ họ treo rất nhiều đỗ và ngô. Bên kia còn có rau nữa. Còn hai bên bậu cửa sổ này chẳng có gì, cũng là ớt. Đây có nấm. Và đây có một loại hạt mình rất thích, đó là hạt óc chó. Chứng tỏ là người dân Bhutan ở đây họ cũng có cây óc chó. Chúng ta vừa đi thăm một ngôi nhà ở nông thôn của Bhutan. Và ở làng quê Bhutan, bên cạnh những căn nhà cổ thì còn có những căn nhà mới hiện đại rất là đẹp. Nói chung cuộc sống ở đây theo cảm nhận của mình thì rất là thanh bình, đơn giản. Cuộc sống của người dân rất là đơn giản. Họ cũng không phải là những người giàu nhất
Tuy nhiên có cảm nhận có thể thấy được ở đây một sự yên tĩnh, thanh bình và hài lòng, hay chúng ta có thể gọi là hạnh phúc. Chúng cũng có một cái gì đó khá giống với Việt Nam chúng ta. Những con đường ở quê, những căn nhà, ở đây căn nhà rất là cũ rồi. Và căn nhà này khả năng là vẫn còn có người ở bên trong. Và dù gì mình cũng rất là ấn tượng với Bhutan nói chung. Ấn tượng với người dân ở đây. Người dân Bhutan rất là hiếu khách, niềm nở, thân thiện. Những cảnh rất là đơn giản, giản dị. Đây có một bác, một chú sư. Đằng kia là một ngôi nhà rất là mới, hiện đại. Đằng sau là những cánh rừng. Ai đó có một quả xe phân khối lớn rất là hoành tráng. Chứ các bạn thấy người dân, có thể người dân Bhutan không hề nghèo chút nào. Họ rất là đầy đủ. Trẻ con nô đùa. Hi. Các em bé nói tiếng Anh rất là khá rồi. Và mình rất ấn tượng với cái trình độ của người dân Bhutan. Họ được học hỏi, có cái trình độ giáo dục rất là tốt. Hi. Đó, các bạn thấy một chút cảnh nông thôn ở đây. Xe ô tô. Rất nhiều nhà có xe ô tô. Và đằng sau mình là một ngôi nhà rất là cổ. Và với sự đồng ý của một cô chủ rất là tốt bụng này, rất là niềm nở, bây giờ chúng ta sẽ có cơ hội vào thăm căn hộ đó, căn nhà đó, xem giờ như thế nào. Đây có một bức tường bằng đất, rong rêu, chắc từ ngày xưa, cũ lắm rồi. Còn căn hộ này thì là theo cô ấy kể là đã hơn 100 năm rồi, bây giờ không còn ai sống ở trong này nữa. Cũng rất là tồi tàn này, sập xệ nữa. Bạn thấy thì họ phải chống đỡ để cho nó đỡ đổ. Các phần gỗ cũng đã bong hết ra.
Có cả những căn nhà trông rất là nhỏ, trông như một túp lều, trông nghèo nàn nhưng mà khá là xinh xắn. Chị này chị đi thu hoạch cà chua về, hoặc là mang bán, hoặc là vừa đi mua về. Bên cạnh đây là một nhà hàng trang trí rất là đẹp. Hello. Trong cái ngôi làng này mình tìm thấy một cái nhà hàng nho nhỏ bán toàn đồ của Bhutan thôi. Đặc sản Bhutan các bạn thấy đây. Toàn các món ăn đặc sản Bhutan và đương nhiên là phải thử. Nhà hàng này được trang trí theo kiểu truyền thống của Bhutan cũng rất là đẹp. Và đương nhiên là ớt là thứ không thể thiếu ở đây. Bên ngoài còn có những chú ngựa đi nữa. Và bên trong này mình đã có bữa ăn rất là thịnh soạn, đặc trưng của Bhutan. Và đây là momo. Momo này không chỉ có Bhutan mà còn có nhiều quốc gia khác nữa, thậm chí ở Việt Nam, Trung Quốc rất là nhiều. Là một món chắc là ai cũng biết, rất là phổ biến. This is soup, right? Pumpkin soup. Thank you. Enjoy lunch. Thank you very much. Chị chủ quán thì chị vừa cho một cái bát súp, bát canh pumpkin là quả là bí ngô. Và giới thiệu thêm cho các bạn, đây là cái món ăn đặc trưng của Bhutan, mặc dù có modify một chút theo yêu cầu của cá nhân mình. Đây là thịt bò cùng các loại rau, và đây là sốt format này, món đặc trưng của Bhutan. Đây là rau là chị cho thêm tại vì lại người Trần thích ăn rau. Và đây là một loại cơm, loại gạo tên là gạo đỏ, cũng rất phổ biến ở đây. Gạo đỏ nhưng mà trông tím. Và tương ớt là thứ không thể thiếu được. Đó, đây là toàn bộ bữa ăn đặc trưng Bhutan của người Trân. Tương ớt hay người phải gọi là chí trương, ăn với momo.
Momo chay ăn rất là ngon. Cơm thịt bò nấu với sốt phô mát. Sốt phô mát là cái sốt đầu tiên mà mình được ăn. Bên trong này có rất nhiều ớt nữa. Rất là ngon.